Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh bao sữa nha. Bánh bao sữa bông xốp mềm với lớp da thì láng bóng nè. Bên trong mềm xốp thì mình để cả ngày nó cũng không có bị cứng nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh bao sữa cho cả nhà thưởng thức luôn ha. Đầu tiên là mình sẽ làm cái phần bột cái. Mình có đây 100g bột mì thì mình dùng cái loại hoa ngọc lan, bánh nó sẽ trắng và nó xốp. Còn này là sữa tươi, men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì. Các bạn cắt gói này ra. Gói này thì là 10g tương đương 1 kg bột. Nhưng mà cái phần này thì mình chỉ dùng 1 muỗng cà phê lân thôi, là khoảng 2g men nha. Sữa tươi mình cho vào đây nửa gói 120ml. Rồi trộn đều lên. Các nguyên liệu làm bánh thì các bạn bấm vào góc trái bên dưới video mình có bán nha. Trộn xong thì mình cứ để yên cho nó nghỉ, để bột của mình nó mềm. Giờ đậy kín lại để nhiệt độ bình thường thôi, khoảng qua 1 đêm. Mình chuẩn bị tiếp là 300g bột mì để mình làm cái bột bánh bao nha. Còn này là 3 muỗng canh đường, thêm chút muối cho bánh nó đậm đà. 150ml sữa tươi, có đường hay là không đường gì cũng được, tùy ý à. Rồi cho 3 muỗng đường vào thao ha. Tiếp theo là mình cho muối vô nè. Cái đường này là mình làm nó cũng vừa ngọt á. Nửa chén sữa tươi, cho hết vô. Rồi trộn đều lên cái bước này các bạn sẽ trộn để cho cái đường nó tan ra luôn, để cho khi mà mình cho bột vô thì bột nó nhanh tan. 300g bột là tương đương 2 chén ăn cơm. Nếu mà không có cân thì các bạn cứ lường bằng chén nha. Chén đầy dung lên cái miệng là 150g. Trộn tất cả. Nếu mà không có bột mì này thì mình dùng bột mì đa dụng cũng được. Quay trở lại cái phần bột cái mình đã ủ từ tối hôm qua nè, khoảng 12 tiếng, nhưng mà để nhiệt độ phòng, không có cần để tủ lạnh ha. Cho hết vô. Cái bước mà là mình làm cái bột cái này giúp cho bánh của mình nó mềm, nó xốp và mình để nguội nó cũng không có bị cứng. Trộn tất cả lại ha. Phần bột này là mình thấy nó sẽ có độ ẩm vừa, chứ nó không có quá cứng mà cũng không quá mềm. Đặc biệt là mình không cần dùng bột nở mà bánh vẫn xốp. Dùng tay các bạn nhồi cho nó quyện lại thành một khối. Có thời gian các bạn cứ áp dụng thử công thức này nha. Mình làm mình thấy rất là ngon nên là chia sẻ đến các bạn á. Ai cũng có được món bánh bao sữa ngon mà không có cần phải đi mua. Rồi bây giờ bột nó đã quyện thành khối vậy nè. Nó hơi mềm mềm ẩm ẩm tay, hơi dính dính một chút. Có thể thoa chút dầu ăn hoặc là không cũng được. Bạn sẽ đậy kín, mình chờ khoảng 15 phút cho nó nghỉ nha. Sau 15 phút thì quay trở lại khối bột. Các bạn sẽ lấy bột ra, mình không có cần phải ủ đến khi nó nở nhiều. Đây chính là cái bước giúp cho cái da bột nó láng mịn. Mình gập bột lại vậy nè, nó sẽ hơi ẩm ẩm. Mình chờ một chút thì các sợi protein ở trong bột nó giãn ra thì da bột nó mới mịn. Rắc một ít bột mì khô lên cái mặt phẳng. Các bạn sẽ chò cái khối bột ra. Làm bánh bao không quan trọng nhất chính là mình nhồi kỹ thì cái bột của mình nó sẽ xốp và nó láng bóng. Còn các bạn nhồi không kỹ thì nó sẽ hơi sần sần cái lớp da một chút. Nó sẽ hơi khó hơn so với mình làm cái bánh bao có nhân. Nhồi cái động tác này khoảng 5 phút ha. Sau đó thì mình sẽ chia bột luôn. Lăn cho nó dài dài ra rồi chia. Mình sẽ làm cái bánh hình tròn nên là mình chia cũng vừa vừa, không có lớn quá. Nhớ phủ thêm bột khô cho nó đừng có bị dính tay á. Mỗi một cái viên vậy là mình làm một cái bánh nè, chút qua tròn lại. Mỗi một viên bột các bạn sẽ lẫn từ bên ngoài vào trong, nhớ phủ thêm chút xíu bột mì khô. Cái phần da này nó sẽ láng mịn, túm cho nó gọn lại rồi cái xoay tròn. Để quanh bên mình làm lần lượt ha. Cái bước làm này các bạn có thể lặp lại 2 cho đến 3 lần cho mỗi một cái bánh. Làm qua một lần cái chút nữa các bạn lấy cái viên bột đầu tiên đó, mình cũng lẫn giống như thịt vậy đó, rồi cái vo tròn lại cái để quanh bên tiếp. Mình làm khoảng 2 cho đến 3 lần mỗi một viên bột. Cứ cái viên đầu tiên là quay trở lại, mình lẫn từ bên ngoài vào trong. Vậy sẽ giúp cho cái vỏ bột ở bên ngoài nó láng mịn nè.
Các bạn làm xong á là mình thấy phần da này nó căng mịn thì chút các bạn hấp lên á, cái bánh nó mới căng. Còn mà phần da này nó còn hơi sần sần thì chút hấp ra nó cũng vẫn sần nha. Lót ở bên dưới miếng giấy dầu chống dính. Làm tương tự những cái phần bột còn lại luôn. Mỗi một cái mình nhớ vo vo rồi cái lợn từ bên ngoài vào trong. Có giấy gì thì các bạn lót giấy đó cắt vuông vuông á. Xong hết rồi thì mình đậy kính, mình chờ 45 phút cho đến 1 tiếng đồng hồ. Tùy theo nhiệt độ á, trời nóng á, thì các bạn để 45 phút thôi. Còn trời hơi mát thì mình để 1 tiếng. Khi mà mình cầm lên á, thấy cái bánh của mình nó nhẹ hơn và ấn vô thấy nó hơi xốp xốp và nó đàn hồi vậy nè. Là bột nó nở được. Nhưng mà cũng đừng có ủ nhiều quá ha. Ủ lâu quá khi mà mình hấp lên nó cũng dễ bị nhăn lớp da lắm. Bây giờ chắc vào trong nồi. Các bạn sẽ chia ra làm 2 nồi để hấp ha. Bột còn lại mình cứ đậy kín cho cái lớp mặt nó đừng có bị khô. Hấp gần chút mình quay trở lại mình hấp tiếp. Nước trong nồi phải sôi sẵn ha. Mình hấp 8 phút với lửa trên trung bình. Đừng có để lửa lớn quá, bánh nó cũng dễ bị nhăn da lắm á. Đủ thời gian là các bạn tắt bếp, chờ 1 phút rồi hãy mở nắp nhẹ ra. Bánh của mình láng bóng nè, trắng tinh. Nếu mà hấp lâu nó sẽ bị nhăn da. Lấy bánh ra rồi cái mình hấp tiếp cái phần bánh còn lại hồi nãy nha. Chia ra 2 lần thì các bạn cũng hấp mức lửa trên trung bình 8 phút. Bánh mình hấp xong hết rồi nè. Da nó láng, bánh nó trắng và nó bóng. Bên trong rất là mềm luôn. Cầm lên đó, cái bánh nó xốp á các bạn. Nó nhẹ tay chứ nó không có bị nặng tay đâu. Nếu mà bánh chay á, là các bạn cầm lên nó sẽ bị nặng. Làm cái kiểu ủ men cái này là mình thấy bánh ngon lắm. Không có cứng đâu. Mà nó xốp xốp nữa. Bột rất là mềm và thơm luôn. Bánh thì tróc lóc nha. Ở trên ở dưới gì nó cũng bông hết. Đó, nhìn ngon quá ha. Làm sẵn vậy là các bạn cứ để tủ đông. Khi nào ăn mình lấy ra mình hấp nóng là ăn được rồi. Kết hợp vậy á, vừa no vừa ngon. Một buổi ăn sáng tiện lợi. Bánh rất là xốp và bông mềm. Thơm lắm các bạn. Mình cho thêm đường á, nên bánh nó cũng đậm đà. Có vị sữa tươi, thơm bánh. Ngon hơn là các bạn dùng nước lọc nha. Bánh này thì mình cứ để yên, mình ăn nguyên 1 ngày luôn, nó cũng không cứng. Mềm mềm, thơm thơm, ngọt ngọt. Bánh bao sữa thì mình thấy những cái trẻ nhỏ rất là mê, kể cả người lớn cũng thích nữa. Rất là ngon, các bạn thử đi ha. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nè. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong phần mô tả video kênh nha. Bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.